hectare cây trồng và diện tích thủy sản bị hư hại, với tổng thiệt hại ước tính trên 81.000 tỷ đồng. Chính vì vậy, lãnh đạo điều và phòng chống thiên tai nhấn mạnh việc đầu tư nâng cao nhận thức của người dân trong việc từng người ứng phó với loại hình thiên tai này đang là một trong những ưu tiên của chính phủ Việt Nam. Hai bên làm bằng cái tâm của mình, có tâm có tầm. Tại công ty cổ phần Davis đang có giải pháp như thế nào? Tạo những kiến thức cũng là kiến thức kỹ năng để cho các bạn có thể đạt được chứng chỉ ngoại ngữ tiếng Đức cũng như là nước Đức, thưa ông. Dạ vâng, thưa biên tập viên Thu Duyên. Với tôi kinh nghiệm thì cần phải chia sẻ, chi tiết để chia sẻ, thì tôi cũng xin phép chia sẻ cái kinh nghiệm với cả. Thì đối với việc đầu tiên muốn tôi chẳng hạn như list của chúng ta có nói xuất sắc và có hỏi đi bài báo. Bản thân tôi khi mà một rất là dễ thành các bạn có khả năng vì học ngoại ngữ không thể học được. Thứ hai là chúng ta học và chúng ta biết được động lực từ đi học hay là do bố mẹ bắt, bố mẹ ép để mà bà đi học, và thông qua tư nữa mình có hiểu được một chút là tố chất của các bạn đấy, rằng các bạn có động lực đi học thực sự không và mong muốn như gì. Thì thông qua cái buổi phỏng vấn như thế thì chúng tôi sẽ quyết định có cho các bạn đấy qua.
bán cá đó, đi những cái chợ, một số cái chợ nhỏ nhỏ đi bụi hoặc là nó có cái nước cống rãnh nó không có thoát được á, thì nó sẽ làm dơ. Nhưng mà tôi thường rất khi mà đưa du khách đến tham quan cái chợ Bến Thành ở cái khu vực này, vì dân của các nước phương Tây hoặc là ở bên thì đặc biệt họ lại không có ăn cá. Của liệt sĩ Đặng Thị Kem không nghĩ đến gia đình ngắm nhìn lại vóc dáng khuôn mặt của người chị đã bằng tấm hình được các bạn trẻ phục dựng lại. Tại vì là cái ảnh thì cái thời kỳ kháng chiến chống Pháp chỉ có cái ảnh thời kỳ còn bé của bà chị là Merci beaucoup. Dần dà hình thành nên phong cách cải lương Hồ Quảng. Nhưng cách kể là của sư Ban Khánh Hồng Minh Tơ đã ra đời với nghệ thuật cải lương Hồ Quảng, vận dụng những bài bản cải lương 75. Nghệ sĩ nhân dân Thanh Tòng đã chủ trương sử dụng từ 70 đến 80% âm nhạc trong nước, thay dần cho âm nhạc ngoại lai, hướng sử dụng nhạc thuần Việt công lớn thuộc về nhạc sĩ Đức Phú và đoàn cải lương tuồng cổ Minh Tơ được ghi nhận là đơn vị nghệ thuật đi đầu trong hướng thay đổi này. Đoàn Minh Tơ đã ngưng hoạt động. Như vậy đã ra tay kết liễu đời Ả nô lệ. Fangela thầm tự hỏi mình như vậy, vì bà ta đoán chắc rằng Skyelba đã bị giết. Bà liền đi đến kết luận rằng phần còn lại của những gì hẳn cũng đúng như bà ta nghĩ.
Thế nhưng bà ta vẫn bị dày vò bởi cảm giác hổ ngu. Bà ta cho gọi Ayub đến và sai gã đi hỏi Abdul Mukhtar xem chuyện gì đã xảy ra. Vốn sẵn căm thù Sheelba, Ayub hăm hở đi ngay và hít Vừa rồi là giọng hát của hai nghệ sĩ nhân dân Thanh Hoài. Merci. Merci beaucoup.